Bạn đã từng dùng chỉ báo Stop Charting và thấy tín hiệu quá bán dưới mức 20 và lòng đầy tự tin bấm buy, nhưng chỉ vài phút sau thì giá lại tiếp tục lao xuống sâu hơn, kéo theo tài khoản đỏ rực. Nếu như bạn đã từng rơi vào tình huống này thì bạn không hề đơn độc, bởi vì đây chính là cái bẫy kinh điển mà hơn 90% trader mới, thậm chí trader có kinh nghiệm đều đã từng mắc phải khi mà dùng chỉ báo Stop Charting. Chỉ báo Stop Charting là một chỉ báo mạnh, nhưng nó không phải là kim chỉ nam tuyệt đối. Khi mà hiểu sai bối cảnh thị trường thì Stop Charting có thể biến từ cứu tinh thành kẻ phá hoại tài khoản chỉ trong vài cái nến. Và trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau khám phá chỉ báo Stop Charting, hướng dẫn cài đặt chỉ báo Stop Charting trên Internet, và quan trọng hơn là cách đọc tín hiệu, hiểu đúng bản chất và áp dụng nó như một trader thực chiến, đặc biệt là khi thị trường sideways và khi thị trường có xu hướng mạnh. Đây là channel X Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Trước khi bước vào thực chiến và chiến lược thì các bạn cần phải nắm rõ cấu tạo của một chỉ báo Stop Charting và hiểu vì sao đôi khi nói thật và đôi khi lại nói dối. Thứ nhất thì Stop Charting sẽ được cấu tạo từ hai đường. Đầu tiên là đường phần trăm K, là đường nhanh. Đây là một đường phản ứng tốc độ và động lượng biến động của giá, đo lường xem giá đóng cửa đang nằm ở đâu so với vùng giá cao, thấp trong một giai đoạn nhất định. Thứ hai là đường phần trăm D, là đường chậm. Nó là đường trung bình động của phần trăm K và nó giúp làm mượt tín hiệu và lọc bớt tín hiệu nhiễu. Tiếp theo là hai vùng cảnh báo quan trọng. Đầu tiên là vùng trên 80 chính là vùng quá mua, và thứ hai là vùng dưới 20 chính là vùng quá bán. Nói một cách dễ hiểu thì chỉ báo Stop Charting không đo lường xu hướng mà nó đo lường tốc độ và độ hưng phấn của giá. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm ra điểm quá mua và điểm quá bán, sau đó thì chúng ta sẽ bắt đảo chiều. Chỉ báo này thì cũng sẽ tương tự giống như chỉ báo RSI. Tiếp theo thì mình sẽ cùng nhau phân tích mặt trái cái bẫy chết người của chỉ báo Stop Charting. Theo lý thuyết thì người ta sẽ nói rằng nếu như Stop Charting lớn hơn 80 thì chính là đang vào vùng quá mua, và lúc này thì chúng ta có thể thực hiện bán bởi vì thị trường sắp sẽ đảo chiều. Thứ hai là nếu như Stop Charting dưới vùng 20 tức là quá bán thì nó sẽ có thể tăng lại, và lúc này chúng ta sẽ bắt đảo chiều mua. Nhưng trên thực tế thì không hề đơn giản như vậy. Khi mà thị trường đang có một xu hướng mạnh, trending market, lấy ví dụ như trên, khi mà thị trường đang trong một uptrend, giá liên tục tạo đỉnh mới và lực mua đang rất là mạnh, thì trong tình huống như vậy, Stop Charting có thể nằm trên 80 trong vòng nhiều giờ hoặc là thậm chí là nhiều ngày. Nếu mà thời điểm đó bạn cảm thấy nó đã quá mua rồi và lúc này chúng ta bắt đầu vào lệnh sell rất là nhiều, khi mà nó đã quá lên cao thì lúc này tài khoản của chúng ta chỉ rất là dễ thua lỗ và cháy tài khoản. Đây là một ví dụ rất là điển hình. Thứ hai, ngược lại, khi mà giá đang nằm trong downtrend giảm mạnh, Stop Charting liên tục nằm dưới 20, nếu như bạn buy vào trong lúc này thì sẽ dễ bị cuốn vào một nhịp giảm không có điểm dừng. Đây chính là cái khó khi chúng ta dùng Stop Charting, bởi vì không phải lúc nào thị trường cũng vừa chạm quá bán và quá mua là nó đảo chiều. Stop Charting nó sinh ra để hoạt động tốt nhất trong thị trường sideways, trong khi mà thị trường có xu hướng mạnh, và chỉ báo Stop Charting sẽ gần như là vô dụng hoặc thậm chí là sẽ gây nguy hiểm cho tài khoản của chúng ta. Đây chính là điều mà phần lớn trader mới không biết và dẫn đến dùng sai chỉ báo Stop Charting và liên tục thua lỗ. Vừa rồi là những nội dung về lý thuyết, và bây giờ thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn cho các bạn cách cài đặt chỉ báo Stop Charting trên MetaTrader 5, và sau đó thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn hai chiến lược. Đầu tiên, các bạn cứ đăng nhập vào tài khoản MetaTrader 5 của chúng ta, sau đó thì các bạn chọn giúp mình vào cái chữ F này. Đây là cái mục mà chúng ta sẽ cài chữ báo. Sau đó thì các bạn nhấn vào dấu cộng thêm cửa sổ chính. Tiếp theo thì các bạn sẽ lướt xuống dưới này và tìm cho mình Stop Charting, và nó sẽ nằm trong cái mục Oscillator nhé. Chúng ta sẽ chọn vào Stop Charting. Và ở đây thì các bạn có thể điều chỉnh lại các cái thông số về thời hạn của K và D, và tiếp theo là điều chỉnh các mức. Nhưng ở đây thì mình sẽ thực hiện giữ nguyên để các bạn dễ hình dung hơn á. Chúng ta sẽ nhấn vào xong. Lúc này thì chỉ báo Stop Charting đã hiện ra rồi. Tạm thời thì mình sẽ không có hiệu chỉnh lại, bởi vì mình sẽ hướng dẫn sơ bộ cho các bạn, nên mình để to như thế này để các bạn dễ nhìn hơn á. Các bạn có thể nhìn thấy này, như lúc nãy mình có chia sẻ sẽ có hai vùng, đó là vùng quá mua là 80 và vùng quá bán là 20.
và hiện tại thì giá đang chưa chạm tới vùng quá mua hoặc quá bán. Thì tiếp theo chúng ta sẽ xem xét về những yếu tố như là xu hướng của thị trường hiện tại là như thế nào. Hiện tại thì thị trường BTC đang nằm trong cái xu hướng là downtrend. Đó là những cái thao tác để các bạn có thể cài được chỉ báo Stop Charting. Và tiếp theo thì mình sẽ chia sẻ với các bạn hai chiến lược. Chiến lược đầu tiên là giao dịch trong thị trường sideways. Đây là cách mà hiệu quả nhất. Trong thị trường sideways đen ngang thì chỉ báo Stop Charting sẽ phát huy sức mạnh tối đa của nó và các bạn hãy làm theo sau. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần xác định được vùng hỗ trợ và vùng kháng cự của nó. Mình sẽ chỉnh về khung nhỏ hơn ha. Chúng ta sẽ xác định cái vùng hỗ trợ và vùng kháng cự nhé. Ở đây thì mình sẽ vẽ trước cho các bạn một cái vùng. Ví dụ như đây chính là một cái vùng hỗ trợ của nó này, và trên này sẽ chính là một vùng kháng cự. Đấy, đầu tiên thì chúng ta sẽ xác định vùng hỗ trợ và kháng cự cho mình. Sau đó khi mà giá chạm ngưỡng kháng cự và Stop Charting ở vùng quá mua lớn hơn 80, đường phần trăm K cắt xuống đường phần trăm D thì chúng ta sẽ thực hiện vào một lệnh bán. Và khi giá chạm một ngưỡng hỗ trợ và Stop Charting đang ở vùng quá bán và đường phần trăm K cắt lên đường phần trăm D thì chúng ta sẽ thực hiện vào một lệnh mua. Đó là cách đầu tiên. Tỷ lệ thắng của cách này rất là cao và tín hiệu rất ít bị nhiễu, phù hợp với các trader mới lẫn trader chuyên nghiệp. Chiến lược thứ hai là giao dịch thuận theo xu hướng nâng cao. Ở đây thì các bạn không dùng Stop Charting để bắt đỉnh bắt đáy nữa, mà chúng ta sẽ dùng nó như một công cụ để điểm lại mua trong cái xu hướng mạnh. Trong khi mà giá tăng thì bạn hãy bỏ qua hoàn toàn tín hiệu quá mua và chỉ quan tâm tín hiệu quá bán bé hơn 20. Đợi giá hồi về MA20 hoặc là một vùng hỗ trợ động. Sau khi mà Stop Charting cắt lên thì chúng ta sẽ bắt đầu buy theo xu hướng của nó. Và trong cái xu hướng giảm thì chúng ta sẽ làm ngược lại nhé. Đây là cách mà trader chuyên nghiệp thường dùng, sẽ không chống lại thị trường mà chúng ta sẽ hòa mình theo xu hướng của thị trường, sẽ giúp chúng ta an toàn hơn trong khi mà xu hướng đang mạnh. Khi sử dụng chỉ báo Stop Charting thì bạn hãy nhớ 3 điều then chốt. Đầu tiên là đừng bao giờ dùng tín hiệu quá mua quá bán một cách máy móc. Thứ hai là hãy luôn hỏi thị trường đang sideways hay là đang trong trending. Thứ ba là bối cảnh thị trường quan trọng gấp đôi tín hiệu chỉ báo nhé. Nếu như bạn hiểu được tâm lý của thị trường và kết hợp cùng với vận hành của chỉ báo Stop Charting thì công cụ này sẽ trở thành một trợ thủ đắc lực, giúp bạn đọc được động lượng, nhịp điều chỉnh và điểm vào lệnh chất lượng. Cuối cùng thì kênh Xtrader muốn hỏi bạn rằng bạn thường kết hợp chỉ báo Stop Charting với công cụ nào để lọc tín hiệu? Hãy chia sẻ bên dưới phần bình luận để mọi người cùng học hỏi. Và nếu như thấy video này hữu ích thì đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những chiến lược giao dịch chuyên sâu tiếp theo từ kênh Xtrader nhé. Chúc các bạn đầu tư thành công.